Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 7 Thần ấn Vương tọa là hình ảnh Long Hạo Thần đã có mặt tại Hạo Nguyệt Phân Điện. Lý Hinh kéo Long Hạo Thần đi vào bên trong, nơi này hết thảy vẫn như cũ, nhưng mà khi Long Hạo Thần lần nữa nhìn đến bên trong đại sảnh, ngay chính giữa đặt 6 cái thần ấn vương tọa, cảm giác đã hoàn toàn bất động. Hắn đi tìm đến vương tọa thứ hai bên tay trái, tượng trưng cho mặt nhật rước sát lục thần ấn vương tọa. Đó là vinh quang của cha, sẽ có một ngày ta cũng vậy, nhất định là người có được một trong 6 cái thần ấn vương tọa. Long Hạo Thần trong mắt toát ra mấy phần nóng bỏng. Sau đó, hắn cùng Hinh Nhi đi theo Nạp Lan Địa Chủ học tập kỹ năng của thủ hộ kỵ sĩ. Theo như lời Long Tinh Vũ đã nói trong thư với Nạp Lan Thứ, ông mong rằng 2 năm sau, Hạo Thần tham gia tuyển chọn liệt ma đoàn. Kết thúc một ngày tu luyện, Lý Hinh kéo hắn đi ăn. Thế nhưng, tại quán ăn, nàng cùng một nữ tử xảy ra tranh chấp. Hai nữ nhân này cứ gặp nhau là không ngừng khiêu khích, hết đầu võ mồm lại định chuyển qua thực chiến. Chủ quán thấy thế chỉ đành mời các nàng ra chỗ khác, nơi này hắn còn có chỗ kiếm ăn. Hai vị tiểu thư, quan chấp chính đại nhân cùng tổng trưởng đại nhân đã nhắc nhở, nếu nhị vị còn tranh cãi nữa thì sẽ cấm túc các ngươi. Trên trán hai gã chiến sĩ mồ hôi đều đã lấm tấm tuôn ra, đứng ngăn ở giữa hai người, vẻ mặt cười khổ cùng bất đắc dĩ. Nghe được cấm túc hai chữ, Lý Hinh cùng Lâm Gia Lộ rõ ràng đều thoáng chút kiềm hãm, một lần nữa đồng thời tức giận hừ một tiếng, dường như rất ăn ý. Thế nhưng, nữ nhân vốn là một thứ gì đó rất rắc rối. Hình như chỉ Long Hạo Thần đang đứng phía sau mình. Đây là đệ đệ của ta để hắn thay ta ra tay, người cũng phái một người ra. Chúng ta không tự ra tay sẽ không bị cấm túc. Người có dám đánh cuộc hay không? Đánh cuộc thì đánh cuộc, không phải là một tiểu mao đầu thôi sao? Tử Thiên Không, ngươi lên! Lâm Gia Lộ chẳng biết vì sao lại luôn đối đầu cùng Lý Hinh. Hai người rõ ràng đều không chịu nổi khi đối phương nói khích. Tử Thiên Không chỉ đành bất đắc dĩ nhận lời nàng. Long Hạo Thần đã cầm trọng kiếm trong tay đi ra. Bên kia Tử Thiên Không cũng đi tới, hắn liền hướng Lâm Gia Lộ nói: Lâm tỷ tỷ, ta chưa bao giờ đấu cùng ma pháp sư, có gì mong ngài chỉ giáo. Lý Hinh chặn lại nói: đệ đệ, đừng nháo. Nàng đã thấy Long Hạo Thần xuất thủ, biết hắn kinh nghiệm thực chiến không tệ. Hai hộ vệ của Lâm Gia Lộ bất quá đều chỉ là vừa mới đột phá tam giai chiến sĩ, rất khó thắng được Hạo Thần. Thế nhưng Lâm Gia Lộ lại hoàn toàn khác, đây chính là vang danh thiếu nữ thiên tài của Hạo Nguyệt Thành cùng với nàng. Sau một hồi lời qua tiếng lại, cuối cùng Lâm Gia Lộ cũng chịu đấu với hắn. Lâm tỷ tỷ, mời. Vừa nói rồi, Long Hạo Thần dùng trọng kiếm gãy gõ trên vai phải của mình một cái. Hành lễ nghi của kỵ sĩ, mũi chân chĩa xuống đất rồi hướng về Lâm Gia Lộ bắt đầu tấn công. Kiếm gỗ vung ra, hắn hướng phía trước ngực Lâm Gia Lộ phóng tới. Đỡ một đòn này, bất luận là Lâm Gia Lộ hay là hai gã tùy tùng kia của nàng đều chấn động. Có thể vận dụng quang minh nội linh lực là tiêu chí của tam giai kỵ sĩ. Gã thiếu niên nhìn kỹ, chỉ sợ vẫn chưa tới 15 tuổi kia, vậy đã là tam giai kỵ sĩ rồi sao? Lâm Gia Lộ tuy kinh hãi nhưng nàng vẫn không hề ngưng thi pháp, một vòng bạch sắc băng hoàn lập tức phát ra từ thân thể. Lực đẩy cường đại liền đem Long Hạo Thần ở gần trong gang tấc bắn ra ngoài. Bị đẩy ra, Long Hạo Thần thoáng sửng sốt một chút, trong nội tâm thầm nghĩ, chiến đấu cùng ma pháp sư quả nhiên khác với chiến sĩ. Đối mặt ma pháp sư, vào thời điểm có khoảng cách nhất định lại đi nhảy lên, không phải làm bia cho người ta ngắm sao? Lâm Gia Lộ tạo thành cái lồng giam băng kia, dụng ý chính là muốn để cho hắn nhảy lên. Xem ra hắn quả nhiên không có kinh nghiệm đối kháng cùng ma pháp sư. Quả nhiên, Long Hạo Thần vừa mới nhảy lên, bên khóe miệng Lâm Gia Lộ liền cong lên một tia mỉm cười đúng ý. Từng khối băng cầu phóng thẳng tới tấn công Long Hạo Thần không ngừng, nhưng mà Long Hạo Thần lại một lần nữa khiến mọi người tại đây chấn kinh. Một tầng kim quang nhàn nhạt từ cơ thể hắn tỏa ra, xoay quanh hướng lên. Từng quả băng cầu bay đến trước người Long Hạo Thần một thước đều bị nghiền nát ra, hàn khí chúng phát tán ra cũng không cách nào xâm nhập. Lâm Gia Lộ nhìn thấy quang trảm kiếm bị hàn băng cháo của mình ngăn trở, trên mặt nàng một lần nữa hiện ra nụ cười. Đối mặt với đòn tấn công của Long Hạo Thần, kháng cự băng hoàn một lần nữa được phóng ra. Quang trảm kiếm cần tiêu hao 50 điểm linh lực, rất rõ ràng linh lực mà tiểu mao đầu này còn lại đã không nhiều lắm rồi. Chỉ cần ngăn cản một lần tấn công nữa của hắn thì hắn cũng chỉ có thể nhận thua. Đến đây thì cũng hết tập 7 Thần ấn Vương tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.